Hàng Phủ. Mau tới coi đi. Sắp tỷ võ rồi. Toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên. Sắp tỷ võ rồi. Nhanh lên. Nghe nói là lấy Tới coi đi. thân đó. Sắp tỷ võ rồi. Mấy trận này sắp quyết liệt đến đây nè. Chắc là ổn Kìa, lắm. có tỷ võ kìa, nhanh lên. Chà, hoành tráng Sắp rồi. Nhanh lên, sắp có tỷ võ chiêu thân đó. Đi coi thử đi. Đứng yên coi. Thưa các vị, đa tạ các vị đã tới đây tham gia đại hội tỷ võ chiêu thân. Tại hạ Hàn Quy Viễn, cư ngụ ở Thiền Châu. Dựng lôi đài ở đây, một không cầu danh, hai không mưu lợi. Chỉ vì tiểu nữ đến tuổi cập kê mà chưa tìm được phu quân. Nó đã từng có nguyện vọng là không cần phu quân giàu có, chỉ mong là một hảo hán võ nghệ siêu quần. Hay lắm. Tuyệt vời, hay lắm. Rất hay, tuyệt vời. Thiền Châu là nơi hòa hổ tàng long, cao nhân hiệp sĩ đông đảo. Ai vẫn chưa thành thân đều có thể bước lên võ đài đánh bại mọi người. Sau đó nếu thắng được tiểu nữ một chiêu một thức, tại hạ sẽ bằng lòng gả tiểu nữ cho người đó. Được lắm. Hay lắm. Hay lắm. Có ai lên tỷ võ không hả? Chắc chắn là phải Tỷ võ bắt đầu. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay quá. Nhìn kìa. Trời ơi, thầy chùa cũng lên. Thấy sợ gì vậy? Sao? Các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lên đây kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng căn không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Lên tỷ võ hả? Được. Mời hai vị. Có hòa thượng đánh Người rồi. Tu hành lên đây tỷ võ làm gì? Muốn cưới vợ kìa. Hay quá, võ công cao cường. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Ây chà, hay quá. Thắng rồi. Hay quá. Lợi hại quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàng cô nương, xin chỉ giáo. Chạy chút. Có người Có lên tỷ ta. võ kìa. Hay lắm. Nữa kìa. Hay. Đúng là anh Tuấn Tiêu soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là lịch tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỷ võ cùng tỷ dân cô nương, phải qua cửa của ta trước. Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh Võ công cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. Nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Sao nó thua rồi? Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng. Võ công tiến bộ thần tốc. Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Có ai dám lên đây nữa không? Có ai nữa không? Còn ai Ai dám nữa lên không? không? Ai nữa không? Hả? Lên mau đi. Quýnh hay Trời, quá không ha. ai là ổng Thắng rồi lên sao? dễ sợ Đánh luôn kia võ đó. hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa Đúng đâu. rồi, không biết còn ai không ta. Đánh hay lắm. Lên đi. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ và hàng cô nương tại đây. Không quay hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Còn ai lên nữa vậy người ta Hay thắng là rồi. Quynh lên đi. Anh Đại đi. Trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay lắm. Gì để hiệp ý, ông này quen quá trơn nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Không biết võ nghệ. Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có võ thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi.
Chính hậu. Chính hậu. Tử Vân. Tiểu thư, Tâu Thúc. Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. Trời ơi. tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính hậu. Thua luôn rồi. Chính hậu. Thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, Thiếu gia, thiếu gia, Chú ý thời gian của con thiếu đó. gia, thiếu gia, thiếu gia, Thiếu gia. thiếu gia. thiếu gia. Thiếu gia. Thiếu gia. Còn ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời Hàng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ai vậy? Gì kia lại? Ôi, võ công cao cường Hay quá. lắm, lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm, hay lắm. Cái này sao lắm vậy ta? Cái này vui quá. Lạ quá. Này có vẻ lợi hại. Không phải vùng này, Không biết là ai Không luôn. biết ai không nữa. biết là ai. Vụ này hay nghe. Thúc Thúc. Người đã nói là Chim Đại Hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm, hay lắm, hay lắm. Hay, quá được rồi, Lợi hại hay quá. quá đi, hay quá đi. Người lạ đã thắng rồi Đẹp kìa. trai mà vừa đánh Đánh hay thiệt á, đánh đẹp quá trời đẹp luôn. Không biết vị cao thủ này tên là gì ha? Hay thiệt. Chim Đại Hiệp. Đúng là võ công cao cường. Chim Đại Hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao. Tử Vân. Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi. Hay lắm, đánh Rồi, đi. đánh luôn kìa, đánh luôn kìa. Hay nha. Đem kiếm. Lợi hại, lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Nếu chị tiểu cô Để nương coi ai chạy thắng. lại cũng Lợi hại quá. Trận này hay nè. người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. Bớt nó nhảm đi. Ôi trời ơi. Trời đất ơi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Sao kỳ vậy? Ủa gì kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Chiến đại ca. Đi. Sao? Chiến đại ca. Ôi quá à. Võ chưa thân sao thành như vậy? Cuối cùng là sao? Ôi, sao mà có chuyện vậy? Võ chưa thân kì. Quá kỳ quá à. Thôi đi về, đi về. Hết chuyện rồi, đi về. Đi về nó. Chính hậu. Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàng bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trúng độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bao đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàng gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàng gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàng tướng quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ?
Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh, Đại nhân, ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. dạ, học trò đi ngay lập tức. Mời hai vị. Phu nhân, tri phủ đại nhân đưa một vị đại phu tới cho chúng ta đây nè. Con trai chúng ta có thể được cứu rồi. Đại phu, cầu xin ông nhất định phải cứu con trai ta. Ta cầu Xin yên tâm, ông. ta nhất định cố gắng hết sức mình. Để ta bắt mạch cho lệnh công tử trước. Chính Hạo. Sao rồi đại phu? Con trai ta có hy vọng không? Lệnh công tử trúng loại kịch độc này hiếm có trên đời. Nếu như không có thuốc giải của hàng gia, thật sự là không thể cứu. Vậy phải làm sao đây? Tại hạ có một cách này tạm thời, coi như giảm bớt chất độc trong cơ thể công tử. Ít nhất có thể kéo dài thêm tới 10 ngày. Sống thêm ngày nào hay ngày đó. Đại phu, hãy mau chữa trị cho con trai của ta đi. Đại phu, vậy thì 10 ngày sau đó, con trai ta có phải cũng vẫn không tránh khỏi cái chết không? Đừng có suy nghĩ nhiều như vậy. Cứ để Tiêu công tử dùng thuốc trước, giảm bớt đau đớn cho cậu ấy trước đi. Tri phủ đại nhân nói rất đúng. Mời. Cả công tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của hàng gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàng tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao. Thuộc hạ chỉ lo là Hàng tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân, trịnh trọng xin lỗi Hàng tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình. Sẵn đó thăm hỏi Hàng cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Thiền Châu. Triển đại ca, huynh đi đâu vậy? Ta vẫn luôn ở đây. Còn cô, đi đâu vậy? Ta lo cho huynh mà. Có phải huynh lại định đi tìm Hàng cô nương đó không? Cô thông minh lắm, đoán là trúng liền. Đúng là ta đang đi tìm Hàng cô nương. Lúc tí võ chiêu thân ta đã đùa giỡn với cô ấy, để cho một thiên kim đại tiểu thư mất hết thể diện. Ta sợ cô ấy nhất thời nghĩ không thông định tự sát. Nếu vậy ta có lỗi với cô ấy rồi. Vậy chẳng lẽ huynh không sợ ta đòi tự sát sao? Ta giỡn với cô như vậy thôi. Thực ra ta phải đi tìm Hàng tướng quân, xin thuốc giải cứu mạng Tiêu công tử. Vậy ta đi chung với huynh. Đây đấy các bạn này. Phu nhân ơi. Đó là Tiêu phu nhân phải không? Làm ơn Tiêu phu nhân, con trai sao bà lại quỳ ở đây? Mau đứng lên đi. Ta muốn thuốc giải. Ta muốn cứu con trai. Ta không hiểu nổi trên dưới Hàng phủ này không có ai là người tốt hết. Một người mẹ ở đây khóc tới đứt ruột như vậy mà bọn họ lại thấy chết không cứu. Tiêu phu nhân, để chúng ta đưa bà về trước, đừng nên dầm mưa ở đây. Chuyện thuốc giải để ta nghĩ cách. Hôm nay mà ta không lấy được thuốc giải, ta không về đâu. Tiêu phu nhân, Hàng tướng quân. Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân. Tiêu phu nhân. Ta đã dặn dò bao nhiêu lần kêu bà đừng có đi rồi, mà bà không chịu nghe. Bây giờ thấy chưa, thuốc giải cũng không lấy được. Hắn cố tình muốn để con chúng ta chết rồi. Bà còn đi xin làm cái gì? Bà không thấy tự trước nhục vào thân sao? Bà còn giấu ta làm tới chuyện như vậy nữa. Bà muốn ta phải làm sao đây? Bà không muốn để ta sống nữa đúng không? Tiêu tướng quân, Tiêu phu nhân vì đau lòng quá độ nên mới bị ngất đi thôi. Bây giờ bà ấy khó khăn lắm mới tỉnh lại được. Cũng nên nghĩ cho sức khỏe của bà ấy, đừng trách móc bà ấy nữa. Hai vị đây là... Ta tên Ba Hoàng, còn đây... Tại hạ họ Chim, tên Chiếu.
chúng ta là bằng hữu của vị công tôn đại phu lần trước chữa trị cho Tiêu công tử. À, vậy thì đa tạ hai vị. Xin mời ngồi. Coi mấy người, ai nấy chỉ biết than ngắn thở dài, không có hy vọng gì hết trơn. Ta mà là mấy người thì sẽ đi bắt sống tên khốn kiếp Cừu Ngọc Long đó. Hắn chính là kẻ đầu sỏ gây ra tất cả mọi chuyện. Bắt hắn về làm con tin, đổi thuốc giải, còn có thể báo thù cho Nhạn Nhi nữa. Báo quan, Nhạn Nhi. Cô nói như vậy nghĩa là sao? Cô nói Nhạn Nhi là do Cừu Ngọc Long sát hại hả? Thì ra hắn chính là hung thủ. Các người không cảm thấy hắn là kẻ đáng nghi nhất sao? Báo quan, Hắn... nè, cô nói đi, ta muốn biết hung thủ là ai. Hay, đúng rồi đó. Sao lại không cho ta nói chứ? Mấy người coi Cừu Ngọc Long đó tác hoài tác quái, ỷ thế hiếp người đúng không? Rõ ràng hắn là hạng ăn chơi không ra gì, nhìn thôi cũng thấy đáng ghét rồi. Còn nữa nha, hắn còn cưỡng ép người khác, ức hiếp con gái nhà lành. Mấy người nói có phải hắn rất đáng hận không? Còn nữa nha, trên hổ đầu câu có bôi độc. Người muốn lấy mạng Tiêu công tử ngoài hắn ra thì còn ai nữa? Đừng nói nữa mà. Cừu Ngọc Long, người sát hại Nhạn Nhi, còn làm hại con trai ta. Người đúng là đồ độc ác. Tiêu tướng quân, tất cả chỉ là suy đoán của một mình bao cô nương thôi. Cừu Ngọc Long, ta quyết không tha cho ngươi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hàng phủ. Chim Mổ bái kiến Hàng tướng quân. Cuối cùng cậu cũng tới. Lão phu chờ một lời giải thích của cậu lâu lắm rồi đó. Chim Mổ học không thành tài, võ nghệ kém cỏi, bại dưới tay lệnh ái. Phụ lòng kỳ vọng của tướng quân dành cho ta thật sự hổ thẹn, cho nên hôm nay mới tìm gặp tướng quân tạ tội. Mong tướng quân đừng trách. Ăn nói lung tung. Lão phu tập võ cả đời. Cậu dùng chiêu thức và tư thế gì? Lão phu nhìn qua một cái là biết ngay. Cậu rõ ràng không muốn thắng trên lôi đài. Mục đích của cậu là ngăn cản Ngọc Long chiến thắng. Cậu nói đi, thật ra cậu là ai? Cậu có mục đích gì? Lão phu không thù không oán với cậu, sao lại đối xử với ta như vậy? Đúng, người nói rõ ràng. Cừu Ngọc Long ta đắc tội gì với ngươi? Tại sao ngươi cố ý phá đám, phá hoại nhân duyên của ta? Nè, họ Cừu kia, ngươi ăn nói cho đàng hoàng. Ngươi là hạng lưu manh đầu đường xó chợ, ác bá địa phương, ai thấy cũng phải giết hết. Chim đại ca giữa đường gặp chuyện bất bình, hành hiệp trượng nghĩa, đứng ra thay bá tánh địa phương, đòi lại công bằng thôi. Giờ sao, ngươi thua mà không tâm phục khẩu phục hả? Được thôi, vậy thì đánh lại một trận đi. Tới đây, ta không sợ ngươi đâu. Ta hiểu ra rồi. Cô chính là kẻ ngày hôm đó muốn dùng mấy món võ mèo quà của mình dỡ bản hiệu Thiện Châu đệ nhất gia của nhà ta. Đúng lúc đó ta nghi ngờ cô là gian tế của Tiêu gia. Chu thúc thúc, ta nhớ lúc đó người có chung suy nghĩ này với ta, có đúng không? Ta đã thấy lạ rồi. Chim đề hiệp sao lại cùng ra vào với gian tế của Tiêu gia vậy? Còn gì mà chưa rõ ràng? Dượng, cái kẻ tên Chim Chiếu này chắc chắn là cùng một ruột với Tiêu gia rồi. Hắn do Tiêu gia phái tới để phá hoại lôi đài, làm cho con mất mặt, cố ý muốn làm cho Hàng gia không dám ngẩng đầu trước mặt bá tánh Thiền Châu nữa. Chim Chiếu, cậu giải thích thế nào đây? Hàng tướng quân, thật ra ta cùng với bao cô nương đều ở nơi khác tới đây. Chúng ta chỉ dựa vào một bầu nhiệt quyết để hành tẩu giang hồ. Cũng có thể do chúng ta lo chuyện bao đồng nên chọc giận các người. Hy vọng ngài thông cảm cho. Rõ ràng là tới để gây chuyện thị phi, hại con gái ta mất danh dự, hạ nhục danh hiệu đệ nhất gia của Hàng gia. Cậu nói lão phu làm sao nuốt trôi cục tức này được? Hàng tướng quân, vào ngày tỷ võ chiêu thân, Chim Mổ vì nhìn thấy Tiêu công tử trúng độc, vì hòa bình giữa hai gia đình, trong lúc nóng lòng nên mới bạo gan nhảy lên lôi đài. Xin để tại hạ nói một lời thẳng thắn tại đây. Dùng độc tỷ võ tất nhiên là người trong giang hồ chấp nhận được, nhưng dù sao cũng không quang minh lỗi lạc. Không biết theo Hàng tướng quân có đúng vậy không? Cậu nói vậy cũng đúng, nhưng mà ân oán giữa hai nhà Tiêu Hàng sao cậu có thể hiểu được chứ? Có thể Chim Mổ không hiểu được ân oán của hai nhà Tiêu Hàng, nhưng mà Chim Mổ vẫn luôn tin rằng quan gia nên giải không nên kết. Hơn nữa tính mạng là vô giá. Làm sát người vô tội thì sẽ làm thù oán sâu nặng, tạo thành bất hạnh lớn hơn nữa. Chính vì vậy Chim Mổ tới đây hôm nay mạo muội xin Hàng tướng quân nương tay một lần, giao ra thuốc giải, cứu mạng Tiêu công tử vốn vô tội. Lại thêm một kẻ tới đòi thuốc giải. Vậy cậu tới đây để xin lỗi cũng là giả thôi. Chuyện thuốc giải này ta đã nói rất rõ ràng với Tiêu phu nhân rồi. Ta không muốn nhắc lại một lần nào nữa. Ta chỉ có một câu thôi, đừng có nằm mơ. Hàng tướng quân, Nè, ông hung dữ quá vậy.
Ông già vậy rồi còn mày đặt hung dữ, coi chừng tổn cô, thọ. Bảo Hoàng. Ta làm sao hả? Cô Ta thì làm sao? Đủ Không rồi còn Bảo gì để Hoàng. nói nữa Bảo hả? Hoàng. Đủ rồi. Các người đừng ép người quá đáng. Nếu không đừng trách ta ra tay. Được đó, tốt nhất là kêu Thiên Kim tiểu thư nhà ông ra đây luôn. Muốn đánh thì đánh một lần cho đã. Cô nói đủ chưa vậy? Xin lỗi Hàn tướng quân, xin phép cáo lui. Đi thôi. Tại sao chứ? Đi. Còn chưa đòi được thuốc giải mà. Tiêu công tử đó sắp chết tới Đủ nơi rồi. rồi. Ê, Khách điếm Tứ Châu. Chim Đại Hiệp, Cô là ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương. Cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim Đại Hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Chính Hạo, con ơi. Phu nhân, con trai ta được cứu rồi. Lão già. Phu nhân, đây là Ngọc Quyên cô nương của Hàn gia, tới đây đưa thuốc giải cho con trai chúng ta. Ngọc Quyên, sao có thể được? Ta không nằm mơ đó chứ. Phu nhân, Tiêu công tử. Không nên chậm trễ. Mọi người ra ngoài trước đi, để ta chữa trị cho Tiêu công tử. Còn thuốc này cuối cùng có công hiệu không? Sau một nén nhang nữa sẽ biết ngay. Được. Chúng ta ra ngoài đi. Đi. Chúng ta đi. Phu nhân, Bình tĩnh. trong quá trình thử độc này, Chính Hạo sẽ toàn thân sưng đỏ, nội tạng thiêu đốt, đau đớn khó chịu, mà phải cố gắng bình tĩnh. Chúc mừng. Lệnh công tử đã tỉnh lại rồi. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ, con thật sự sống lại rồi. Chính Hạo, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Tiểu gia, cậu tỉnh thật rồi. Mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Chính Hạo. Mẹ ở đây. Mẹ ở đây nè con. Mẹ, hình như con đã leo hết một ngọn núi, rồi lại leo thêm một ngọn núi nữa, làm cho con rất mệt. Con mệt lắm. Được rồi, không sao nữa đâu, không sao. Chỉ cần con lo nghỉ ngơi cho khỏe lại là được. Chính Hạo. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàn phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàn. Đúng là của tổ tiên Hàn gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước. Bí dược giải độc độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa. Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu, dù là triển hội vệ đây khuyên nhủ Hàn tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ cuối cùng lại để cho Ngọc Quyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào Hàn phủ, cũng từng gặp Ngọc Quyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn tướng quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Quyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia,
làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải. Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Quyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng. Đại nhân, qua thần sắc của Ngọc Quyên cô nương thì hoàn toàn có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này, cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng. Suy đoán này hoàn toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tử Dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Quyên cô nương đang ở đâu. Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn Tung Vương biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây? Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển hộ vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Dượng, Có chuyện gì mà hấp ta hấp tấp vậy? có chuyện này, con không biết có nên bẩm báo với Dượng không? Nói đi. Hồi nãy con trên đường đi gặp phải gia đình của Tiêu gia. Bọn họ nói là Tiêu công tử đã hồi phục rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi. Là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như Là vậy? ngươi phải không? Không phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Dân. Nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật. Ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Dân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi. Chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi, Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó lại có sức hút tới như vậy. Dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thêm mà thôi. Dượng ơi. Hàn tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn, chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ.
Ngọc Nguyên cô nương còn đang bị thương, ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Nguyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Dân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tự Dân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Nguyên cô nương bị đánh, Tử Dân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàn tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong Bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ, bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàng tướng quân tới. Mời hàng tướng quân. Mạc tướng Hàn Quy Viễn bài kiến Bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàn tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàn tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mặt tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mặt tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương, lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà Bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chiêm đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của Bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. thì ra là do Bao đại nhân cho công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chiêm Chiêu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàn tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Nguyên cô nương, hy vọng Hàn tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra Bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra Bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng. Quân tình khẩn cấp, mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên
ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phụ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và Có lồng điều tiếng tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phụ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta Chính Hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phụ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà bao đại nhân có điều chưa biết, Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong quan mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàn tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oán cũ của hai ngài bổn phụ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàn Quảng Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàn lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàn lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phụ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh Lan tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàn tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phụ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phụ cảm thấy đau lòng. Bổn phụ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai?
là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời. Tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi. Bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ? Cái gì? Tử Dân hẹn ta cùng bỏ trốn rời khỏi đây sao? Đúng vậy. Cũng chỉ có làm vậy, cậu với Tử Dân mới có thể có được tình yêu và tự do chân chính. Trong khoảng thời gian này, ta không ngừng suy nghĩ tìm cách, không biết là dùng cách nào mới có thể giúp được hai người. Tỷ võ chiêu thân thất bại rồi, còn hai cậu bị thương trúng độc. Lòng ta thấy áy náy vô cùng, lại không được bộc lộ ra ngoài, cũng không thể tới thăm xem bệnh tình cậu thế nào. Cho nên ta lại càng thấy áy náy hơn. Để bù đắp lỗi lầm của mình, ta quyết tâm bất chấp tất cả giúp hai người lần nữa. Mà lần này chỉ có thể thành công, không được thất bại. Chú Thúc Thúc, người dốc lòng dốc sức đối xử tốt với chúng ta, ta cảm kích không có gì để đền ơn. Nhưng mà ta vẫn lo. Cậu còn do dự cái gì? Cậu càng chần chừ kéo dài, Tử Dân càng khó mà chống đỡ được. Cậu có thể tưởng tượng ra tình cảnh của cô ấy bị nhốt trong phòng không? Cũng là căn phòng thường ngày đó. Giờ phút này đối với cô ấy không khác gì địa ngục trần gian. Tử Dân bị giam giữ rồi sao? Đúng vậy. Cô gái này thật tội nghiệp, một lòng một dạ chỉ hướng về cậu. Cho dù cô Ngọc Long ép buộc thế nào, hoặc là cầu xin ra sao, Tử Dân cũng không chịu khuất phục. Tử Dân, huynh có lỗi với muội, là huynh đã hại muội. Hại muội phải chịu nhiều đau khổ tới vậy. Thúc Thúc à, người giúp ta đi, giúp ta cứu Tử Dân ra. Ta mặc kệ hết, ta không còn nghĩ tới đạo hiếu gì đó, cũng không cần biết lễ giáo thế tục là gì. Ta phải đưa Tử Dân đi ngay lập tức. Không thể vội, muốn đi cũng phải chờ tới ban đêm mới được. Như vậy đi, chờ tới giờ tí, cậu chờ ở Hấp Tinh Đình, nơi cậu và Tử Dân thường gặp mặt đó. Được, ta sẽ về thu dọn hành lý ngay bây giờ. Chú Thúc Thúc, đại ơn đại đức của người, chính hào kiếp sau đền đáp. Ê, đừng nói đền ơn với không đền ơn gì nữa. Thúc Thúc chỉ có một yêu cầu, cần cậu hứa với ta. Dù xảy ra bất cứ chuyện gì, cũng không được nói ra là ta đang giúp cậu và Tử Dân bỏ trốn. Ta xin thề. Tiêu Chính Hạo, ta xin thề với trời, cho dù ta và Tử Dân có chết, Tử Dân, Tử Dân. Tại sao là cô? Tử Dân đâu? Tử Dân tỷ tỷ ấy còn chưa chuẩn bị xong, còn chưa đi được, muốn ta tới báo cho huynh biết trước. Chưa đi được sao? Nhưng vậy là còn bị Hà tướng quân giam lỏng rồi. Vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ cô ấy không đi, một lát nữa thì có thể đi được sao? Huynh cũng biết là
Nếu tỷ ấy đi với huynh sẽ gặp nguy hiểm thế nào mà. Tại sao huynh còn muốn tỷ ấy mạo hiểm với mình chứ? Tại sao còn muốn đẩy Tử Dân tỷ tới vực thẳm không bao giờ quay đầu lại được? Ta không còn cách nào hết. Ta không còn lựa chọn nào. Vậy để ta cho huynh biết, tỷ ấy sẽ không tới đâu. Cô vừa nói gì? Ta nói tỷ ấy sẽ không tới đâu. Tiêu công tử, huynh hãy quên tỷ ấy đi. Hai người cố gắng bên nhau cũng không có kết quả gì, chỉ là hủy diệt cả tỷ ấy lẫn chính bản thân huynh thôi. Không. Ta không tin đâu. Cô tới đây khuyên ta đừng đưa Tử Dân đi. Tại sao vậy? Tại sao vậy? Không, Đây là ý ta của không ai biết. chứ? Lẽ nào là Tử Dân hối hận rồi? Cô ấy sợ rồi. Cô ấy lâm trận bỏ chạy phải không? Hả? Huynh làm ta đau đó. Lẽ nào cô ấy khuất phục trước cha của mình rồi? Lẽ nào cô ấy quên đi tình yêu của chúng ta rồi? Quên đi lời thề của chúng ta hay sao? Có đúng không? Có đúng không? Nói ta biết đi. Mau nói cho ta biết đi. Đúng là như vậy đó. Tử Dân tỷ đã yếu đuối, dừng chân lại rồi. Nhưng còn ta thì không giống. Ta rất dũng cảm. Ta dám trả giá vì tình yêu, hy sinh vì tình yêu. Cô nói cái gì? Tiêu công tử, xin đừng từ chối ta. Ta đã lấy hết can đảm của mình mới dám tới đây bày tỏ lòng mình. Ta đã không màng tới liêm sĩ hay lòng tự trọng của một cô nương nữa, cũng không màng tới người đời sẽ đánh giá chê cười ta. Ta chỉ là muốn nói ta yêu huynh như vậy đó. Ngọc Quyên cô Tiêu nương. công tử. Ngọc Quyên cô nương. Tiêu công tử. Ngọc Quyên cô nương. Ngọc Quyên cô nương. Ta. Tiêu Ngọc công Quyên cô tử. nương. Cô. Tiêu công tử. Ngọc Quyên cô nương. Cô đừng như vậy. Cô bình tĩnh lại có được không? Ta không yêu cô, hay chúng ta không thể ở bên nhau được đâu. Tiêu công tử, tại sao huynh lại nỡ từ chối ta thẳng thừng như vậy? Huynh có biết ta yêu huynh tới mức nào hay không? Cũng vì huynh mà ta dám phản bội lại Dượng. Ta đã trộm thuốc giải của ông ấy để đi cứu huynh đó. Tới khi Dượng ta biết, huynh có biết ông ấy đã đánh ta khủng khiếp tới mức nào không? Nhưng mà ta vẫn không hề hối hận. Ta không biết là cô đã cứu ta. Đa tạ cô, Ngọc Quyên cô nương. Không. Cả đời này ta sẽ luôn ghi nhớ ân tình. Nhưng mà tất cả tình yêu của ta đều dành cho Tử Dân rồi. Đừng mà. Nên tấm chân tình của cô, ta chỉ có thể nói lời xin lỗi. Ta chỉ đành xin lỗi cô thôi. Đừng mà. Tiêu công tử. Tiêu công tử, huynh đừng đi mà. Đừng đi. Huynh đừng đi. Thời hạn 3 ngày lại trôi qua mất 1 ngày rồi. Ngài Hoàng thượng hạ chỉ ban hôn càng lúc càng tới gần. Cuối cùng thì ta phải làm sao bây giờ đây? Ngọc Quyên thật sự không về cả đêm qua. Muội ấy thật sự bỏ đi cùng với tên khốn họ Tiêu đó sao? Không được, ta phải đi tìm muội ấy. Ngọc Long! Ngọc Long! Ta kêu con không nghe sao? Dạ Dượng, có chuyện gì? Đúng vậy. Mà thôi đi, con không biết sẽ tốt hơn. Con nói cũng vô dụng. Vậy con ra ngoài đi dạo. Con đi đi. Tướng quân, tới giờ dùng cơm rồi. Ta còn tâm trí đâu mà ăn. Tâm Kiều à, mỗi ngày đi qua lòng ta như lửa đốt. Mau nghĩ cách gì đó giúp ta đi. Lệnh vua khó trái. Chúng ta chỉ đành chờ mong kỳ tích xuất hiện thôi. Có người chết. Có người chết rồi. Dượng, có người chết. Lão già, đúng là có người chết rồi. Xảy ra chuyện gì mà hốt hoảng quá vậy? Người chết là ai hả? Hồi nãy con mới rời khỏi phủ tướng quân thì gặp được 2 người họ. Nói là bên ngoài Háp Tinh Đình phát hiện một xác nữ là Ngọc Quyên. Và lồng tiếng Hả? phim TV. Ngọc Quyên chết rồi.
lại. Đứng lại. Tránh ra. Để bọn họ qua đây. Dạ. Hả? Ngọc Quyên. Ngọc Quyên. Muội muội Ngọc muội Quyên. của ta. Muội chết rồi. Muội chết thảm quá đi. Muội Ngọc Quyên. Tướng quân đại nhân, xin ngài nén đau thương lại. Ngọc Quyên. Muội. Tướng quân. Người đâu? Đó. Lập tức đưa thi thể trở về. Mời Ngộ Tác ta tiến hành nghiệm thi. Dạ. Tướng quân đại nhân à, bổn phủ sẽ nhanh chóng điều tra nguyên nhân, lập tức bắt hung thủ về quy án, trả lại công bằng cho tướng quân đại nhân. Là kẻ nào đã giết nó? Ai đã giết Ngọc Quyên tàn nhẫn như vậy? Cưỡng bức sát hại à? Đúng vậy. Ngộ Tác đang nghiệm thi xong mới đưa ra kết quả như vậy. Tướng quân ngài phải bảo trọng. Hàng gia còn cần ngài, quốc gia cũng còn cần ngài. Một cô nương trẻ tuổi ngoan hiền đang sống yên lành, sao lại phải gánh chịu tai họa? Nói sao nó cũng là do ta chăm sóc nuôi dưỡng từ nhỏ, yêu thương nó giống như con gái ruột của ta. Sao ta có thể không đau lòng cho được? Hung thủ thực sự quá tàn ác. Không ngờ có thể ra tay độc ác với một cô nương yếu đuối như vậy. Là kẻ nào? Kẻ nào đã tàn nhẫn chà đạp nó như vậy? Thậm chí tới chết cũng không giữ tôn nghiêm cho nó. Cưỡng bức sát hại thủ đoạn tàn nhẫn, thật đáng khinh bỉ, người người căm phẫn. Nhất định là Tiêu Chính Hạo. Hắn đã làm vậy với Ngọc Quyên. Ngọc Long, nói vậy là sao? Cậu đừng vì đau lòng quá độ mà nói lung tung vu oan người khác. Ta không nói sai, chính là hắn. Giờ tí đêm qua Ngọc Quyên rời khỏi nhà là để đi gặp hắn. Con nói cho rõ ràng coi, có chuyện gì? Làm sao con biết rõ ràng như vậy? Là chính miệng Ngọc Quyên nói cho con biết. Nó nói là tới Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu Chính Hạo. Còn nói là sẽ đi theo nó. Nó còn nói đừng lo lắng, để nó đi nói chuyện rõ ràng với Tiêu Chính Hạo. Nhất định là như vậy rồi. Hai người họ xảy ra mâu thuẫn, chọc giận Tiêu Chính Hạo. Tiêu Chính Hạo mới hạ quyết tâm, làm thì làm luôn, cưỡng bức nó rồi giết người diệt khẩu. Tiêu Chính Hạo, ta phải giết chết ngươi. Tiêu Chính Hạo, Tiêu Chính Hạo, ngươi ra đây cho ta. Tiêu Chính Hạo, mau ra đây. Hàng Quy Diễn, ông đang làm cái gì vậy? Tiêu Huyền Phong, kêu con trai của ngươi ra đây. Chứ Chính Hạo. mẹ. Tiêu Chính Hạo, trả lại mạng cho Ngọc Quyên nhà ta. Hàng Quy Diễn, ông đừng có được nước làm tới ép người quá đáng. Dạng Nhi nhà ta chết rồi, con ta trúng độc bị thương, ta còn chưa tính sổ với ông. Ông còn lớn tiếng gán tội gì đó cho con trai ta là sao? Hỏi con trai của ông đó, nó đã làm cái gì? Nửa đêm hôm qua, Ngọc Quyên nhà chúng ta chết thảm ở Hấp Tinh Đình, bị người ta cưỡng bức sát hại. Hung thủ chính là con trai của ông. Ngọc Quyên chết rồi. Sao lại như vậy? Sao có thể xảy ra chuyện này được? Ngươi còn đóng tuồng trai coi. Chính là ngươi. Ngươi là đồ mặt người giả thú không bằng cầm thú. Ta không có. Sao ta lại giết cô ấy được chứ? Ngọc Quyên tốt như vậy, lương thiện như vậy, ta trả ơn còn không kịp nữa. Sao có thể giết cô ấy được? Ngươi thấy nó xinh đẹp như hoa, nổi lòng ham muốn. Ngọc Quyên không chịu nên mới dùng vũ lực cưỡng bức nó. Rồi ngươi sợ nó sẽ nói ra tội của ngươi, nên ngươi mới dứt khoát tới cùng, cưỡng bức rồi hại nó. Ngươi là đồ hái hoa đạo tặc, thứ lòng lan dạ sói. Người của Tiêu gia các người cũng hiểu ra hết rồi chứ. Cái chết của Nhạn Nhi cũng là do hắn gây ra. Là cùng một thủ đoạn, tàn bạo không bằng cầm thú. Ta... Nếu Con... vậy thì bằng chứng đâu? Hãy đưa bằng chứng ra đây. Không có bằng chứng đừng có vu oan giá họa cho con ta. Bằng chứng? Ta chính là bằng chứng. Đêm qua Ngọc Quyên chính miệng nói với ta nó phải đi gặp Tiêu Chính Hạo. Bà tự hỏi lại con trai của bà đi.
Nửa đêm hôm qua hắn đang ở đâu? Chính Hạo, con nói đi. Chính Hạo, con mau nói đi. Đêm hôm qua không phải con vẫn ở trong phòng của con sao? Chính Hạo. Con mau nói đi. Con Chính Hạo à. Con nói đi. Chính Hạo. Nói mau. Con đã tới Hấp Tinh Đình. Hả? Hà tướng quân à, chuyện không phải như cô Ngọc Long nói đâu. Người đúng là súc sinh. Dừng tay. Hai tướng quân, xin người bớt giận. Chính Người đâu? Hạo. Bắt lấy Tiêu Chính Hạo. Dạ. Chính Hạo. Mẹ. Chính Hạo. Giải đi. Mẹ. Chính Hạo. Đi, mẹ. Chính Hạo. Đi mau. Phu nhân, phu nhân, bà tỉnh lại đi. Phu nhân, bà tỉnh lại. Phu nhân. Tiêu Chính Hạo, Có Thảo Dân. bây giờ sự thật rành rành. Ngươi còn gì đã nói không? Đại nhân, Ngọc Quyên cô nương thực sự không phải do ta giết. Xin đại nhân minh xét. Cường Ngọc Long, đêm qua có đúng là ngươi đã nghe thấy Ngọc Quyên cô nương nói phải đi Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu công tử không? Bẩm đại nhân, Thảo Dân không dám nói dối nữa câu. Nếu vậy, ngươi cũng tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên cô nương rời nhà sao? Bẩm đại nhân, ta tận mắt nhìn thấy muội muội ta ra khỏi nhà. Trước khi đi, ta còn ngăn cản nó. Cũng vì vậy, ta với muội muội đã tranh cãi một phen. Đại nhân, cô Ngọc Long tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên ra khỏi nhà, chứ không tận mắt nhìn thấy ta và cô ấy gặp mặt. Cũng không hề tận mắt nhìn thấy ta có hành động vô lễ với Ngọc Quyên cô nương. Vậy thì tại sao dám khẳng định ta cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên chứ? Ngươi còn xảo biện à? Truyền nhân chứng dư phụng. Truyền nhân chứng dư phụng. Dân phụ Dư Phụng khấu kiến tri phủ đại nhân. Dư Mama. Dư phụng, Có dân phụ. đêm qua ngươi đã nhìn thấy Tiêu công tử vào lúc nào? Bẩm đại nhân, giờ tí đêm qua, dân phụ tận mắt nhìn thấy Tiêu công tử ở Hấp Tinh Đình, có gặp mặt Ngọc Quyên cô nương. Hai người họ còn lôi kéo qua lại gì đó, hình như là đang tranh cãi điều gì. Tranh cãi à? Vậy theo ngươi bọn họ có thể tranh cãi cái gì? Bẩm đại nhân, Phim được dịch và lồng Dân tiếng phụ. tại Phim TV. dân phụ cho rằng Tiêu công tử là định vô lễ với Ngọc Quyên cô nương, nhưng Ngọc Quyên cô nương không chịu, cho nên hai người họ mới lôi kéo qua lại. Không có chuyện đó. Dư Mama, bà không nghe được ta và Ngọc Quyên cô nương đang tranh cãi chuyện gì thì sao có thể phán đoán dựa vào cảm giác được. Đại nhân à, sự thật không giống như Dư Mama nói đâu. Tiêu Chính Hạo, ta không hề hỏi ngươi, cứ để nhân chứng nói. Con gái của dân phụ Nhạn Nhi cũng bị người ta cưỡng bức sát hại. Nó bị người ta làm nhục, không khác gì so với Ngọc Quyên cô nương. Cách nó bị người ta sát hại cũng giống như vậy. Xin đại nhân mình xét. Không phải ta. Dư Mama, ta từ nhỏ là do bà chăm sóc. Không lẽ ta là người thế nào bà còn không biết sao? Bà thực sự cho rằng ta có thể nhẫn tâm giết người hay sao chứ? Đại nhân, muội muội ta đúng là chết trong tay của tên dâm tặc này. Dư Mama. Tiêu Chính Hạo, bây giờ bằng chứng sắt thép, ngươi còn xảo biện sao? Trước sau ngươi đã có hành vi cưỡng bức sát hại hai cô nương vô tội. Trời đất bất dung, tất nhiên phải chịu hình phạt rồi. Bổn phủ theo luật, đầu tiên giam giữ ngươi, chờ sau xử trảm. Đại nhân, quan ủ quá đại nhân. Bãi đường. Dương đại nhân, ông đã bắt giam Tiêu Chính Hạo rồi à? Bẩm bao đại nhân, Hạ quan thấy nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, cho nên mới bắt giữ Tiêu Chính Hạo. Không biết là bao đại nhân có ý kiến khác hay sao? Không, làm theo pháp luật thì ông không có sai. Có điều, Đại nhân cho rằng vụ án này còn nghi vấn. Tất nhiên là còn nghi vấn. Tiêu Chính Hạo nhìn sao cũng không giống dâm tặc gian dâm giết người, nhưng mà còn cái tên Cừu Ngọc Long đó thì giống. Ngài nên đi bắt Cừu Ngọc Long đó lại mới đúng chứ. Nhưng mà cô Ngọc Quyên là muội muội của cô Ngọc Long mà. Nói ca ca cưỡng bức muội muội không hợp lý lắm đâu. Chỉ là nghĩa muội thôi mà, đâu có phải là ruột thịt gì chứ. Hắn có gì không dám làm. Bao Hoàng, Triển hộ vệ, theo ngươi thì sao? Thuộc hạ chỉ cảm thấy đáng tiếc. Vì theo thuộc hạ được biết,
thì hàng cô nương một lòng một dạ yêu Tiêu công tử. Thuộc hạ cũng luôn cho rằng Tiêu công tử này là một thanh niên trung hậu chính trực, xứng đáng gửi gắm trọn đời. Nhưng nay không ngờ là cậu ta lại là một tên sát nhân, khát máu, ham mê sắc đẹp. Bổn phủ cũng cảm khái như vậy. Mới 2 ngày trước, bổn phủ còn đang chuẩn bị xin hoàng thượng ban hôn để tác thành nhân duyên cho hai người. Không ngờ chưa tới 1 ngày mà Tiêu Chính Hạo đã phạm phải tội ác tày trời không thể tha thứ này. Có điều Tiêu tướng quân và hàng tướng quân đó cũng thật sự cố chấp quá đáng. Bào đại nhân đã đưa ra mệnh lệnh mà hai người họ trở về, không ngờ lại không chịu nhắc tới một chữ với hai đứa con của mình đó. Học trò cũng đang nghĩ rằng nay hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, có khi nào liên quan tới vụ án mạng này không? Hoàng thượng ban hôn là nhằm mục đích cho hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận, chung sống hòa bình. Ý của Công Tôn tiên sinh muốn nói là có kẻ âm mưu phá hoại việc hai bên hòa giải. Không, học trò không có bằng chứng, chỉ là suy đoán vậy thôi. Tên hung thủ đó chắc chắn là Cừu Ngọc Long. Có điều, trong vụ án này, với những bằng chứng hiện nay, thì xem ra Tiêu Chính Hạo thật sự đáng nghi ngờ. Về phần vụ án còn có nội tình gì bên trong, chúng ta cần phải tiếp tục điều tra. Dương đại nhân, ông tạm thời án binh bất động, duy trì bản án đã phán. Chuyện này, bổn phủ cho rằng vẫn còn ẩn tình. Bổn phủ sẽ cho người âm thầm điều tra thêm. Nếu có manh mối gì, sẽ nhanh chóng báo cho đại nhân. Hạ quan tuân lệnh. Được. Nè, ăn đi, mau lên. Ăn đi. Dù cho Tiêu gia của ngươi sắp diệt vong rồi, ngươi cũng phải ăn cho no. Ăn no rồi mới lên đường. Đừng có để biến thành ma đói đó. Ngươi mới nói Tiêu gia ta làm sao? Chắc ngươi không biết, thương cho tấm lòng của người làm cha làm mẹ. Cũng vì ngươi gây tội, mẹ ngươi ngã bệnh, còn cha ngươi, ông ta điên rồi. Mấy ngày nữa thôi, ngươi cũng phải lên đoạn đầu đài bị chém đầu luôn. Ngươi nói đây không phải Tiêu gia ngươi diệt vong là cái gì? Thôi mang đi. Mang đi, có nghe không? Trong kẻ gì thả ta đi. Ta ra đi. Bên đây. Khởi bẩm đại nhân, nghi phạm Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn rồi. Hả? Cái gì chứ? Hắn đánh bị thương ngục tốt, xong thay quần áo của nha dịch bỏ chạy ra ngoài. An Hải, đúng là An Hải mà. Tại sao còn đứng đó, không mau đuổi theo đi. Dạ. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn mà. Hạ quan bất tài, hạ quan đã chết, xin đại nhân tha tội. Tiêu Chính Hạo này hành động như vậy đúng là tự hủy hoại mình. Dù có bao nhiêu oan khuất cũng khó mà làm cho người trong thiên hạ thông cảm được. Bằng chứng xác thực, quan ở đâu ra? Hắn vượt ngục bỏ trốn, chứng minh là hắn sợ tội mới bỏ trốn như vậy đó. Công Tôn tiên sinh nghĩ thế nào? Bẩm đại nhân, học trò mấy lần ra vào Tiêu phủ, có cơ hội tiếp xúc với trên dưới Tiêu phủ, biết được là tuy rằng Tiêu Chính Hạo là người học võ nhưng lại rất lễ độ nho nhã hiền lành, rộng lượng với người khác, dù là với người hầu trong phủ cũng chưa từng lên mặt, còn thường tiếp tế những người nghèo khó. Do đó, học trò cho rằng một người hiền lành đức độ như vậy hoàn toàn trái ngược với hành vi ngày hôm nay, không thể nào không nghi ngờ bên trong đó phải có nội tình. Đây cũng là điều bổn phủ đang cân nhắc. Nếu hắn bị oan thì đứng ra kêu oan chứ. Hắn đánh bị thương nha dịch rồi bỏ trốn, không coi dương pháp ra gì, là hành động bạo ngược. Bổn phủ đã dâng thiên la địa võng, thề quyết phải bắt được hắn trở về, tội tăng thêm một bậc, chém đầu thì chúng. Tự cổ chi kim, có bao án quan không thể rửa sạch. Thường nói quan ép dân phản cũng chính là đạo lý này. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn tất nhiên là sai. Nhưng nếu quan phủ đổ quan cho người tốt, như vậy thì lại càng không nên.
Ý đại nhân muốn nói là... Bổn phủ chỉ mong trong lúc Dương đại nhân truy bắt Tiêu Chính Hạo, phải dùng trí dùng mưu, tránh xảy ra chuyện quan ép dân phản. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn, trong lúc bi phẫn không còn lý trí, cũng thiếu kiềm chế, rất có khả năng sẽ làm tổn thương người khác, gây ra chuyện đáng tiếc hơn nữa. Hạ quan đã biết rồi. Vậy thì bây giờ nên làm sao mới tốt đây chứ? Đại nhân, Tiêu Chính Hạo có tình sâu nặng với Hàn Tử Dân. Thuộc hạ cho rằng một khi Tiêu Chính Hạo vượt ngục thành công, người đầu tiên cậu ta tới gặp có thể là Hàn Tử Dân. Đúng vậy, có khả năng này. Phim được dịch Nhưng và mà lồng tiếng tại phim Tiêu TV. Chính Hạo nếu đúng là có oan khuất, nhất định sẽ xem người làm chứng, hại cậu ta phải vào đại lao là kẻ thù. Vậy thì cũng có khả năng cậu ta vượt ngục sẽ đi tìm Cừu Ngọc Long mà báo thù rửa hận. Học trò cho rằng còn một nơi nữa rất có khả năng. Tiêu Chính Hạo là người hiếu thảo, từ ngày vào ngục không còn tin tức. Ai ai cũng hiểu lòng mong nhớ cha mẹ. Vì vậy học trò cho rằng một khi cậu ta vượt ngục thành công sẽ lập tức trở về nhà thăm cha mẹ. Triển hộ vệ, Đại nhân, hãy tới những chỗ Tiêu Chính Hạo có thể đi, khám xét cẩn thận. Nếu thấy người thì bắt về quy án. dạ đại nhân.